Giới thiệu anh em máy cắt 09S thanh lý cho anh em. Máy gần như hoàn thiện, gần mới anh em ạ. 90-95% rồi anh em. Thay dây hơi mới hết, quay 3 góc 45-90 135 độ. Mặt thép này anh em này. Máy dây vẫn còn mới nguyên anh em nhá. Ray 40 liền thân, qua buli dây Cura. Dòng này đời 2022 anh em nhá. Khách dùng rất là ít anh em ạ. Máy tình trạng rất là ok anh em nhá, cắt góc chuẩn đét luôn á. Lưỡi vẫn ngon anh em nhá. Em quan tâm thì alo nhá, giá rất là ok.